el tiempo en el reloj. Hoy mis deudas reciben perdón. Pago por el show. Me siento feliz porque si no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado. El freno lo arranqué. Me siento feliz porque yo no dudo mi power. Te burlaste de mí, ya se acabó. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Cuối cùng thì Honda Civic thế hệ thứ 11 hoàn toàn mới cũng được trình làng. Hãy cùng ô tô Sài Gòn điểm qua thiết kế và trang bị trên Honda Civic thế hệ mới hoàn toàn này nhé. Honda Civic 2022 là mẫu sedan được thiết kế lột xác hoàn toàn, đột phá, đồng thời trang bị đầy ắp các công nghệ. Đây cũng là một chiếc xe đáng để trải nghiệm trong lịch sử hơn 50 năm qua của dòng xe này. Thiết kế của Civic 2022 tương tự mẫu Civic Concept trước đó, với lưới tản nhiệt nối liền cụm đèn pha, mặt ca lăng phong cách thể thao. Cục C được thiết kế cách điệu và điểm nhấn là đường viền mạ chrome. Đầu xe nổi bật và thay đổi nhiều nhất, dễ nhìn thấy với lưới tản nhiệt hoàn toàn mới được thiết kế theo triết lý Solid Green Face, đặc trưng của thương hiệu xe Nhật, nhưng được thiết kế lại mỏng hơn nhiều so với bản tiền nhiệm. Đèn pha hiện có kiểu dáng đẹp hơn và nhỏ hơn so với phiên bản trước đó, đồng thời tích hợp dải đèn LED ban ngày chữ L bắt mắt hơn và sắc nét. Cản trước của Civic mới có thiết kế hình thang ngược đi cùng với hai hốc đèn sương mù lớn, giúp chiếc xe trông khỏe khoắn và thể thao hơn. Bản Civic Prototype còn được trang bị lưới tản nhiệt sơn đen bóng, chụp kính chiếu hậu đen, ống xả kép hình oval, vây cá mập, tay nắm cửa cùng màu sơn và đuôi lướt gió nhỏ phía sau. Thân xe và các chi tiết thiết kế đều khiến cho Civic có cảm giác trông thấp hơn, tất cả tạo nên tổng thể vừa thể thao và sang trọng. Chúng ta sẽ dễ bắt gặp đâu đó với dáng vấp của đàn anh Accord khi nhìn từ bên hông xe. Vòm bánh xe của Civic 2022 thế hệ mới đã được mở rộng, to hơn trước, mâm xe hợp kim với 5 chấu kép. Sau xe với sự thay đổi hoàn toàn mới theo phong cách thiết kế đèn hậu hình chữ C ở phiên bản hiện tại, thì nay Civic 2022 được thay thế bằng hệ thống đèn sau nhìn tinh giản hơn, gọn gàng hơn. Công nghệ LED cũng được tích hợp cho ánh sáng tốt hơn khi nhìn từ phía sau. Đây cũng là một cách nhận dạng mới cho Honda Civic 2022. Lấy cảm hứng từ thiết kế theo giá trị tập trung vào con người của thế hệ Civic trước đó, các nhà thiết kế của Honda đã ưu tiên triết lý lấy con người làm trung tâm để tối ưu hóa không gian cho cả hàng ghế tài xế và hàng ghế ngồi phía sau. Nội thất Honda Civic thế hệ mới sở hữu thiết kế không gian tối giản, bắt mắt nhất vẫn là màn hình thông tin giải trí 9 inch dựng đứng trên táp lô. Khe điều hòa được thiết kế ẩn sâu khe trang trí chạy ngang phần táp lô này. Dưới đó vẫn giữ nguyên 3 núm xoay điều khiển truyền thống, cụm đồng hồ kỹ thuật số nổi bật sau tay lái. Hệ thống an toàn cũng được Honda đầu tư nhiều cho thế hệ Civic 2022. Hãng xe Nhật trang bị cho Civic hệ thống an toàn chủ động Honda Sensing, nâng cấp với các tính năng trợ lái hoạt động hiệu quả hơn. Túi khí trên xe cũng được thiết kế mới, giúp an toàn hơn cho người dùng. Hệ thống khung xe mới cũng được tinh chỉnh cứng cáp hơn, giúp bảo vệ hoàn toàn cho người ngồi trong xe và người đi bộ trên đường, giảm thiểu những chấn thương đáng tiếc khi có va chạm. Về động cơ, Honda Civic 2022 sẽ sử dụng các loại động cơ 4 xi lanh dung tích 2.0 lít hút khí tự nhiên và 4 xi lanh dung tích 1.5 lít tăng áp. Xe sử dụng kết hợp với hộp số tự động biến thiên vô cấp CVT, hệ dẫn động cầu trước. Tại thị trường Việt Nam, Honda Civic được Honda Việt Nam phân phối từ cuối năm 2006 với thế hệ thứ 8. Đây là thế hệ Civic đã để lại nhiều dấu ấn trong lòng khách hàng Việt Nam. Ở thế hệ Civic thứ 10 hiện tại, thị trường Việt Nam đứng trước sức ép lớn từ các đối thủ như Kia Sorento, Mazda 3 hay Hyundai Elantra. Ở thế hệ mới, Honda Civic 2022 hứa hẹn sẽ tăng sức cạnh tranh hơn so với các đối thủ cùng phân khúc. Các bạn thấy sao về Honda Civic 2022 thế hệ mới? Hãy để lại comment bên dưới. Đừng quên subscribe kênh YouTube Ô tô Sài Gòn, bật chuông để nhận thông báo video mới nhất. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Los frenos os arranqué, el riesgo me cae bien. Los frenos os arranqué, el riesgo me cae bien. A veces yo soy yo, yo voy a ser otro yo. A veces yo soy yo, yo voy a ser otro yo. Los frenos os arranqué, el riesgo me cae bien. Los frenos os arranqué, el riesgo me cae bien. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tres millones.
que corra más. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, mi parte me espera mientras rodea. Nada me rompe, no, no, nada me rompe.